để đàn ông nó làm phiền mình, bớt làm phiền, hiểu không? Phải không ba? Mấy người con gái mới hiểu chứ còn hiểu tôi nói gì mà đàn ông nó không hiểu đâu. Mình cần. So she says, for example, like you the word is not adorning yourself so that you don't draw men's attention. Okay, it makes it easier to cultivate. You don't have to worry about them making advances at you. Okay. Yeah, sure. Yeah, nothing wrong with that. It's just that for these 8 precepts, you don't want to do these things. The only one you practice is Dharma. I'm not saying you should throw away the flowers and so on. Of course, when it comes Valentine's Day, you better send flowers. Otherwise, you get in trouble. Uh-oh. But see, the Asian man is so stupid. This is why. Yeah. This is why. Yeah. Yes, I ran to. Bởi vì cái tụi đàn ông mà Á Đông nó dốt quá đi, nó quê mùa quá. Nhớ cái bà trước mình tới mình gặp cái bà mà mê ông chồng người da trắng. I ran to a Vietnamese lady who's so deeply in love with her Caucasian husband after so many years now. I bet you he's a romantic type. That's a warning for you boys. Okay, you have to pay attention. Don't be romantic. Bà mấy tuổi mà còn mê chồng, thấy rõ ràng mê chồng dễ sợ, không biết hả? Vẫn mê chồng, tội sau năm mấy tuổi chồng nó bỏ, nó gì bây giờ mà còn mê rồi, tội dễ sợ. I ran to a lady who's so still in love with her husband even after he divorced her and gave her nothing at all. She's been left alone to fend for herself. It's amazing, and it breaks your heart. I saw that. She like on July 26th, that's when they have this thing here, the One Yin thing here, and a lot of people came. She drove up here from San Diego to see and seek her advice, because she's a disciple of my late father. And they've been helping her for the last 3 years now. Tới giúp tại vì theo thầy Hằng Hiển đó, thành ngày đó là lái từ San Diego lái đến đây để thăm. Tại có cái chuyện nhỏ cần hỏi nữa. And it's about her husband, that kind of thing. I listened to her, it broke my heart. I said, this woman is so. I felt sorry for her because she would not ever admit that she's still in love with her husband. I had to force it out of her. Doing stupid things to herself and her son. So anyway, it's too long a story, and I want to move on with this. I get sidetracked easily. Okay. Tội ha. Lớn tuổi già mà còn vẫn yêu chồng như thế. Tội. That's what happens if you treat the opposite sex properly. The emotion is deeply ingrained, folks. So deeply ingrained. Anyway, so we're on slide 255. I'm sorry, but with the online people, because we're having so much fun, we got sidetracked very often. Số 255. The first seven precepts are actually precepts. The 8th one is that's why it's called vegetarian. Bảy cái giới đầu tiên mới gọi là giới, còn cái giới thứ 8 là cái gọi là không ăn rau ngọn mới gọi là mới gọi là con trai. Cái trai là ở chỗ đó. Trai là tại rau ngọn được ăn. That's what is meant by vegetarian in Buddhism. For left-home people, is that not eating after afternoon. This is something most people probably don't realize, that for left-home people, vegetarian for us is not eating afternoon. Bên cái người xuất gia trên pháp Phật á, là
Chay có nghĩa là rau ngò không ăn. Because in some Theravadin practices, they still eat meat. Thì có nhiều người xuất gia mà bên tiểu thừa đó, người ta vẫn có ăn thịt như thường. Nhưng vì họ vẫn là gọi là ăn chay như thường, tại vì họ rau ngò họ không ăn, họ không dùng. Okay? So far so good? And why is it called, the Chinese word is, this word here, Quan. Actually, in the actual full name has a Quan. Trong cái có cái bát quan trai, quan, cái chữ quan đó, quan có nghĩa, Quan here means it's a gate. Okay? The Chinese, you know Chinese, John? Guan? Cantonese? Okay. Guan. It's also Cantonese. It's also like Guan is like Guanmen, the Guan. Anyway, the Guan here, part of the name means that it's a gate. So it means you can shut the 8 offenses and to avoid infractions. That's why it's called 8 vegetarian precepts. Okay. Gates. Quan là tại vì nó có những cái giới này để nó chặn lại những ngăn ngừa lại những cái tội. Ok. Mình né làm lỗi. Cửa để đóng lại. Bế quan đó. Okay. For those who have not yet received the 5 precepts, you can receive the 8 precepts. You don't need to receive the 5 precepts first. This is a very common misconception. Thường có những người ta hiểu lầm, ta nghĩ là ta chỉ có truyền thọ bát quan trai giới với là sau khi mình thọ ngũ giới thôi. You don't even have to be Buddhist, by the way, to receive these precepts. Cũng cần phải làm Phật tử mới thọ bát quan trai giới. Okay? Ai thọ cũng được hết đó. Okay? And for those who received the 8 precepts already, những người mà thọ ngũ giới, bác thọ ngũ giới chưa? Thọ ngũ giới chưa? Chưa thọ nữa. Bữa nào thọ đi nghe. Thọ rồi, cái đó quan trọng á, cái pháp đó, phải thọ á. Okay. She has received the 8 precepts already. For those 8 precepts, the people who have received the 8 precepts, there's a Dharma here when each month you can observe some vegetarian days. Okay? 6 vegetarian days. Còn những người mà thọ ngũ giới rồi á, thì mỗi tháng có thể giữ ăn chay 6 ngày. Biết mấy ngày đó ngày nào không? Đúng rồi. Hoặc là ăn 6 ngày thì nó bớt, cái 9 nó bớt, hoặc là này nọ 18, 19 nó được. Nó bớt một tí. Nhưng đều ăn 10 ngày tốt hơn 8 ngày. Thường người ta ăn 8 ngày thôi. 10 ngày còn tốt nữa. Thì so basically phải đúng mấy ngày ăn. What happened is that this is very special Dharma because when you hold these things here, there's particular days of the month where you actually can observe these 8 precepts, where the ideal times is that the Buddha is that precise. It says when you want to observe these 8 precepts, these are the ideal days for you during the month to do it. The 8th day of the lunar calendar, the 14th day, 15th, 23rd, 29th, or 30th, or in case where the month is kind of a short month, you take the 28th. Okay? Thành ra lúc mà truyền qua bác con trai có những cái ngày mà rất là thuận tiện để truyền tu cái pháp này. Ngày mùng 8, ngày 14, ngày 15, ngày 23, ngày 29, ngày 30. Mấy ngày đó ngày tu tốt nhất. Alright? Yes. Are those the days that they say that spirits inside our body leave our
Precisely, that's why those days are chosen. These are days where they actually do a tally of our offenses versus our good deeds. Okay, if it comes out positive, then we have a good report card, and therefore our stay here is more pleasant. It makes a difference, folks. It makes a difference. Yes. So are you saying that affects karma then? Creates very good, it extends favorable karma. It opens the door of favorable karmas to go towards this. People don't realize it. Good things happen. These are the mechanism that act as catalysts for the good things that happen to us. For the good roots we created in the past to mature. Thành ông nói là cái lý do mình chọn những ngày đặc biệt như vậy là những ngày này rất đặc biệt, là những ngày là những ngày mà người ta người trời, this is the God, they do this kind of job, they tally the offenses versus the good deeds. Cái lúc này những cái ông trời trên trời, tại vì mình, what happens is we humans are under their rule, by the way, folks. Okay, they rule over us, like it or not. Don't think you're God on earth. You're not. There's God up there, looking over our shoulders, watching us. We misbehave, they can punish us. By the way, we are under their jurisdiction. Don't think that the land of law is the only thing. The heavenly laws also matter. You do evil, they will come and punish us, for sure. Thành ra nói cái gì biết, cái này là tại cái cõi nhân gian này, mặc dù mình là người gì, mình tưởng mình là thiên hạ đệ nhất nhân đâu. Trên đầu mình có những ông trời, ông có quyền đối với mình làm bậy, không có quyền trừng phạt mình. Sét đánh mình chết người ác quá đánh chết là trời đánh, đem sét đánh cho mình chết, tại mình ác quá đi, mình hại người khác. Thành ra mình á là dưới sự điều khiển của bên cõi trời đó. Okay. Thành trong những ngày 18, 14, 15, 23, 29, 30 này họ cái niệm tin tôi cứ thử làm ác này, ngày nào đó trời sét đánh một cái rồi nói ông Bình Hoan nói trước rồi đó. Ok. Rồi thì những ngày này, những ngày mà ông trời tới ông kiểm điểm, ông coi là người này, ngày này họ làm tốt hoặc là làm xấu. Thành họ cộng trừ lại cái mình mà làm tốt thì họ về họ báo cáo là cái người này người tốt. Thành ông trời nó tốt thì ta thưởng cho nó, ta giúp nó. Còn nếu nó ác thì trừng trị nó. Thành mấy ngày quan trọng đó. Ngày này lúc nó tới nó thanh ra, hiểu không? Vì vậy because we have inspectors coming in our direction all these lunar days. This is why the lunar calendar is still in use for that reason. A lot of reasons, and this is one of the reasons. Because with this kind of position, we know that on those particular days, that's when we have inspectors coming. Wouldn't you like to know when they're coming? Huh? I do. At least I lose on 6 days where I need to behave myself. The remaining days of the month, we can relax a little bit, right? Cái gì nghĩ nó có lý không? Bởi vì cái lịch âm lịch nó có lý đó, mà tại vì có những ngày biết những ngày này thanh tra sẽ tới. Thanh tra tới thì mình chú ý một tí, mình cẩn thận một tí. Mấy ngày còn lại mình tà được không sao? Có lý không? Họ làm tốt và cái về mình hưởng. You see? Don't say you get nothing out of my Dharma. I teach you so much. Yeah. Âm lịch, người Việt Nam đó. So these days, it's good that you follow the Or vegetarian days, or eat vegetarian. Okay? And like you have such a good report card that people will be lenient towards your other mistakes. Okay, it's a kind of humility in the sense that you realize that people are watching over us. We think that we are like God,
You have this God complex walking around. Say, I have money, I have power, I have authority, I have social status, and therefore I can do as I please. Not so. If you misbehave, and if you break the rules, they will punish us. And they can. They have the spiritual powers to punish us just like that. Cảm ơn hỏi. She asked me the question about next slide. She says, what about monthly vegetarian observations? Okay? And that's the ideal months are the 1st, the 5th, and the 9th. Tháng Giêng, tháng 5 và tháng 9. Không, tháng 5, tháng Giêng, tháng 5 và tháng 9. Là ba tháng tốt nhất. Okay? Người nó khác nhau một tí, mình làm cái khác một tí. Cái này là pháp của tôi học trong cái kinh này ra thôi. Kinh này nó dạy như vậy, kinh này nó giảng lại trong cái này á, thì 3 tháng đấy là tốt nhất 3 tháng này. So I say that from this sutra perspective, these are the 3 ideal months for the long vegetarian period. It's called the 3 long vegetarian months. 3 tháng chay trường đó. Nghe nói không? Tam trường chay nguyệt. 3 tháng ăn trường chay. Là 3 tháng đó. Thứ nhất, tháng Giêng, tháng 5 và tháng 9. Cái này kinh dạy là ngoài, không phải tu chế đó nghe. Ok. Mấy người đi mấy chỗ khác là họ chắc họ đồn nhau như cái này tôi lấy từ kinh ra đó. Chắc rồi. 3 tháng tốt nhất là tháng Giêng, tháng 5 và tháng 9. Cứ 1 là xong cộng 4 thôi. Dễ nhớ lắm. It's very easy to remember the first month and then you add 4 each time to get it. That's how I remember it. On the lunar calendar, that's right, thank you. Nghe được chưa? Trả lời đúng không ba? Ok. Đây là mấy tháng tốt nhất là ăn chay đó. Vậy tốt lắm. Đổi một tí. Như điều, again, the Buddha said, this is from the Buddha. Phật dạy đó nha. This is from the Buddha. The Buddha says the 4 heavenly kings inspect the southern continent. Okay, at appropriate times. The 4 heavenly kings are the God kings on the first desired realm heaven on top of us. One level lower than the Christian God. Christian God has his own heaven as well. You missed that section, but John, that's why I'm telling you again. Cái vị mà mới tới đó chắc biết là trong cái dục giới mình phải có 5 cái tầng trời, 6 tầng trời. Tầng trời đầu tiên hết là tứ thiên vương, rồi thứ nhì là tầng trời của mấy cái chúa bên thiên chúa giáo ở. Okay. And tầng trời thứ nhất so the first heaven is the 4 heavenly kings heaven. They act as inspectors for the Christian God. Cái ông tứ thiên vương là làm thanh tra cho cái đế thích để tới kiểm soát này. And they come here regularly, periodically. That's why. That's their regular schedule. Okay? Vì vậy, họ tới những lúc này, Phật mới dạy là tụi bay lúc họ tới để ý tí. Làm bậy thì phiền lắm. Alright? Questions? Yeah. That's us. That's our area. Yeah, that's us. Jambudvipa. That's where we are. Okay. Any other questions? Yes.
Good question. Người ta hỏi là mấy ngày đặc biệt này á, mà 6 ngày này hoặc 10 ngày này hoặc là 3 tháng này á, là mình làm chuyện tốt, còn mấy phần còn lại, mấy tháng còn lại, mấy ngày còn lại mình làm bậy hả? Họ làm bậy, thao làm bậy hả? Thì sao? Quý vị nghĩ sao? What do you think? It's not possible? Huh? Where do you hang out? But eventually, what happens is that it depends on which the bad acts exceed the good acts. Eventually, it's going to contaminate, and it's all going to transfer. It's just a matter of time. It's like there's a leaf in one part of the diet. Eventually, it's going to go to the whole thing. This is the genius of the Buddha. You're right. Cái này là cái khéo léo của Phật. I know from empirical experience. I try to do good and then bad, and you know what? One contaminates the other. Okay. Let me put it this way. Let me put it this way. When you go on the freeway, lúc lái xe trong xa lộ đó, you go at the regular freeway speed, 80 miles, right? Okay, lái xe trên xa lộ đó, lúc mình ngừng lại mình làm gì? Mình đạp cái thắng cái gì? Mình đạp cái thắng bao lâu xe mới ngừng? After you slam your foot on the brakes, how long does it take you before you stop? Takes a while, right? That's my point. 120 yards plus. Right? 120 feet plus. Right? Yeah, whatever. So that's my point. That is, to switch from motion to stillness, it takes time. To go from stillness to motion again, it takes time again. That's similarly speaking, you go from good to evil, it takes a long time before you can stop. From going evil to from evil to good again, it takes a long time before there is transition period. This is why the Buddha is so clever. He says, all I have to do is get them to try to be good at specific spots. Then they have to slow down to that spot, then pick it up again, they have to slow down again. You find out, this is too hard, it's not working. I cannot pick up speed anymore. See how clever the Dharma is. Well, of course, also the opposite also works, because an evil person would have all the reasons in the world not even to try to do any good, because it's hopeless. Yes, but I'm talking about those people who have the potential, have some good seeds. Yeah, so there's nothing we can do for them anyway. Yeah. Bởi vì thấy nó theo leo Phật thì vào chỗ đó, Phật như vậy. Tôi nói lúc mình lái xe đi đang dài lẹ muốn ngừng lại là phải đạp thắng thì có khoảng chừng 100 feet xe mới ngừng lại, đúng không? Rồi xong rồi muốn chạy lẹ là mình hướng đầu rồ ra nó mới chạy lẹ lại được. Thành nó có sự một thời gian nó mới đổi được hướng, đổi được cái tình trạng. Thì bởi vì Phật khéo léo chứ, Phật mới dạy rằng một tháng cứ 7 ngày, cách 7 ngày, cách 10 ngày, cách 2-3 ngày mình ngừng lại, đừng làm bậy nữa. Thì mình đang làm bậy, mình nói sắp tới ngày mình phải làm, mình không được làm bậy rồi. Mà mình biết lúc trước mấy ngày đó mình cố gắng không làm bậy, mình dưỡng được. Thành lần sau mình biết. So what happens is the first time you try to observe these days, you realize that you cannot stop in time. The second time you try and say, okay, last time took me like 3 days to stop. Okay, so I better stop 3 days beforehand, right? That's how that's how the Buddha gets you to change. Huh? From 8 to 40 days, 6 days, and then 14, 15, 1 day. Yeah, that's the inspector. From 23 to 20. The inspectors. They do special days for inspectors because we go with their schedule, because when they come, we have to observe the schedule because they're busy on other days, fooling around with their women. So, and that's the privilege of being a God. They come whenever they please. Okay. Thành ra mình hiểu tới cái khéo léo của Phật. Phật nói là biết rằng mình là chân mình thích làm bậy.
mình thích mình tự tiện của mình. Thành ra Phật mới nói thôi bây giờ tin tôi thì chỉ có một ngày á, trong tháng đó đừng có làm bậy ngày đi. Mình biết rằng hồi nãy tôi nói ví dụ chiếc xe muốn ngừng lại phải có một thời gian nó ngừng lại. Mình biết cái lần đầu tiên mình nghe lời Phật mình nói thôi là mình thử lần ngày này đừng làm thiện ngày thử đi. Mình làm thiện ngày đó không được tại mình quen thói làm bậy rồi. Cái lần sau mình mới tặc lưỡi mình nói ôi lần trước mình làm trật rồi. Mình biết là thôi như mình ngừng làm bậy trước sớm hơn tí để lúc tới ngày đó mình không làm bậy gì hết. Cái Phật khéo léo của Phật dùng phương tiện để dạy cho mình thấy là mình muốn phát cái tâm làm thiện phải làm bớt từ từ thành mình mới đổi được, mình mới thấy được cái đổi. Pháp nó hay dễ sợ mình cô, thấy nó khéo léo không? See, the beauty of the Buddha Dharma is that we do not force it anyway. Once you bring forth the resolve to try it yourself, you decide to change yourself. We never cram anything down anyone's throat. Ever. That's genius. It's the only way. That's the only way to change people. Thành cái Phật á, đại phương thì nó khéo léo điều đó. Phật hiểu rằng là mình không bao giờ ép được ai, muốn dạy người ta không thể ép. When you want to teach someone, folks, or your children, particularly your children, you cannot force it upon them. You cannot. It does not work. Whatever way you come up with to force it down their throat or force them to do it your way, it doesn't work. I guarantee it. Ever. Thành tôi nói nhắc cái vị biết có con cái dạy con cái không thể nào ép tụi nó được làm được cái gì hết. Ép nó không bao giờ nó chịu làm. Phật dạy mình, Phật mình cũng khác như con Phật đó. Phật biết mình là thích làm bậy, Phật bao giờ ép mình làm gì đâu, vậy mình mới đổi rồi. Muốn làm bậy đi, đừng có biết làm bậy có hại lắm mà. Tôi chỉ nói không tin tôi nữa, làm bậy mỗi lần làm bậy là bị vấn đề tùm lum tà la hết. Mới đó mới đầu tiên có đầu sửa, ông nó nói trước mình thì nó đổi. So what happens? The Buddha says, every time you commit offenses, you run into trouble. Okay? Every time you force it down on other people's throat, okay, you cause problems for yourself. You get nowhere. You don't believe it. You keep on doing it, and things get worse until it blows up in your face. And then you say, wait, the Buddha, isn't that what the Buddha has been telling you all this time? Okay? How do I know that? It took me about 10 years or 15 years to understand what my master taught me. Tại vì cá nhân tôi như vậy, thầy tôi dạy tôi 10 năm, 15 năm sau tôi mới hiểu. Ông nói đừng có làm đó, mình cứ làm rồi, cái 15 sau mình mới hiểu. Mỗi lần làm là bị trừng phạt. Every time I do something wrong, I get punished. I said, why am I so unlucky? I get unlucky every single time I do something wrong. I still don't get it. After 15 years, okay, I give up. I'm too old for this. And then the punishment goes away. And I say, oh. Okay? But that's the price of stupidity. You know, willing to listen, that's your retribution. Okay? But at least after 15 years, I begin to understand. Whereas some people, they spend their lifetime, they don't get it. They don't get it because they resent it so much. They resent it being forced down their throat so much. They will not. They have to be over the dead body. You know what I'm talking about? Huh? You see, this is the lack of wisdom from worldly people. They force things down on others. Not Mahayana. Okay? You don't love me anymore? Stand up and leave. You don't like it anymore? Go to another temple. Go to another church. Go to another synagogue. No problem. When you feel like it, come back here. When we have a lecture, go and listen. No one is forcing you to do anything. Okay? Total freedom of choice. Okay?
Yeah, questions. Ai thắc mắc gì không? Okay. Okay, let me finish on one last slide here and I wrap it up. We on slide 257. Số 257 mình còn một cái nữa xong mình dừng lại ngày hôm nay. The Sutra says that the Bodhisattvas have places of study and they have 7 places of study. Hồi nãy kinh nói là Bồ Tát có mấy cái chỗ để mà học đó, học trụ đó, học xứ đó, thì nó có 7 cái học xứ, cái chỗ để mà học. The 7 places of where they need to study. This is what, if you practice the Bodhidharma, the Bodhisattva Dharma, you have to pay attention to these 7 areas of study. Khi quý vị tu với Bồ Tát là Pháp Bồ Tát thì có 7 cái chỗ mà quý vị phải cần học. The first one is self-benefit. Pay attention to the order, folks. Okay, có the order matters. Cái thứ tự cái trong này nó quan trọng. Cái chỗ đầu tiên mình phải học á là chỗ tư lợi. Okay, this morning, remember this morning we talked about self gains. Okay, I don't know why I brought it up, but anyway, we're talking about self gain. It's for level people, just as well. My claim is level people do it for their self benefit as well. Okay, that's one of the reasons. Okay, sáng mình nói là cái chuyện tư lợi đó, người tu vì tư lợi đó. Thì đừng có nói mình tu không tư lợi, phải có tư lợi trong nhé. Mình mới tu tiếp được chứ. Without self benefit, can we go on long term? We can't last the long haul. Agree? Okay? Phải có sự thăng bằng ở trong đó. There must be some balance between self-benefit as well as others. All right. But actually, it's more, it's deeper than that, but let me gloss on that for now. The order is very important because if you cultivate, and if you start cultivation and saying that, I want to cultivate because I want to benefit others, I don't believe you. You're not there yet. Tại vì cái người nào nói tôi tu tại vì tôi muốn tha lợi cho người ta, tu thêm. Điều đầu tiên quý vị tu thì quý vị phải cần tư lợi cái đã. The first thing you need to do in cultivation is to increase your self benefits big time. That has to happen first. Tu phải tạo tư lợi lớn rất nhiều là việc đầu tiên người tu hành. Now you know why this morning I said we monks and nuns are no different than you. We are also for self-benefit. Okay? But what we do get distracted, lose track of where we want to go. That's all. Okay? Tại buổi sáng tôi nói mình bắt đầu mình phải có người tu sĩ phải có tư lợi này, nhưng đều cái phần mình bắt đầu bằng tư lợi, nhưng đều lúc mình làm cái tư lợi cũng như mình quên đi cái mục tiêu mình đi. Mình phải để ý chuyện đó thôi. Why? Because the second part is important. The second place of study is very important. Cái chỗ thứ nhì là tha lợi, to benefit others. It's very important. This is why this morning I gave you the example of left-home people losing sight, losing the goals. Therefore, they only get the bigger temples and so on, okay, and lose track because they are losing track of the. Ultimately, the next level for them is to benefit others, big time. Not only their flock, but John's flock as well, Tech's flocks as well. Anyone. Got that? That's a place of study for Bodhisattvas. Không phải. Để đi. Giấy tờ để gì? Tới rồi hả?
Hoàng công nghĩa là sao? Sướng vậy đó. Con không? Sướng vậy đó. Sướng vậy đó. She relates the story, her own story, why she eats vegetarian. She was in Vietnam back then, okay, and then she was they announced that her application to relocate to the U.S. has been approved. Okay, and back then she had 2 houses. She built 2 houses. She had 2 houses. Ở đâu? Sài Gòn, huh? In Ho Chi Minh City, Saigon. And so she needs to sell these houses before she can leave for the U.S. Okay? So what happened is that when she built her houses, there were no regulations whatsoever. She could build as she pleased. With the new system, they have regulations. They need to meet the code before they would approve, before you can sell it. Okay? They need to approve that your houses are up to code before you even can put it up for sale. Okay? So she applies for the code inspector, and she waited and waited. Remember, now she has a chance. The paperwork is ready. She can leave for the U.S. now, and yet she has to wait for the houses to be sold so that she can bring some assets to the U.S. Okay, so she waited and waited and waited, and it took 6 months and nothing happened. She kept on calling the inspectors, and nothing happened. And the only when she was in Vietnam, she only bowed and practiced the Wan Yin with Wan Yin. She only believes in Wan Yin. Okay, so she got real worried. So she bowed to Wan Yin. She prayed to Wan Yin. She said, "Please help me. Please help me. If you help me, I will eat vegetarian from the morning to the evening." And so she prayed to Wan Yin, and a week later, the paperwork from the inspectors came back approved. Okay, she put the 2 houses up for sale. Remember, this is 2 houses in Ho Chi Minh City now. They were sold within 1 week. That's how she came here. She hopped on the airplane and flew here. Blessings or not? You tell me. Yes. Most of the other refugees, they have to go through the sea route. She hopped on an airplane. And that's why she eats vegetarian every month now. To keep her promise to Wan Yin. See, the Bodhisattvas are not beyond negotiation, folks. You negotiate with them, right? They can be bought.
Ui. Yeah. Xin là có, phải tin, lòng tin mình á, xin là có. Thiệt sự tin đó. Thế còn nó mà cái miệng tin mà cái tâm không tin, chết mà rốc. Tượng Bồ Tát không biết nè, mình không bị Bồ Tát được đâu. Bạn hiểu không? Mình thực sự mình tin đó, mà thực sự tin đó, xin là được ngay à. Mình không tin mà cái miệng nói tin đó, mà tâm không tin đó, không cách nào bị Bồ Tát được hết đó. She has another anecdote about Guan Yin as well.
She says that, so she had 3 houses. So she sold 2, okay, to pay off all the bank loans. So she left 1 house left for her 2 daughters, 20 and 21 years, because they couldn't get the papers, the exit papers from Vietnam to go to the U.S. So she left the houses back there so that they can do some kind of business transaction to sustain themselves. And since they're only young girls, therefore she asked her younger brother to move there and come there and stay overnight every now and then for their protection. And so that's what happened. And then she came back for a visit, and she walked into the house, it's like so messy. Okay, everything is so messy. She walked into the bedroom, she found like a bunch of pillows who were so dirty. So she instead of going there for a visit for fun, she spent her time cleaning the house and tidying things up. And then she saw those eyesore pillows, so dirty and so ugly. She threw them in the garbage. Okay, so when her brother came home, okay, she said, "Oh, how come the house is so clean?" He said, "Oh, I spent time cleaning that." He immediately ran to the bedroom, looked into his bed, and said, "What happened to my pillows?" He said, "I threw them out. They're so dirty, I couldn't even clean them." He said, "Woman, how stupid can you be?" And this is my edition, okay? She didn't say that. She didn't explain it like that. Do you know that there are 20 gold ingots in those pillowcases? You just threw my gold away. Editorial comment, you know why the house is so dirty? It's on purpose as well. When your house is dirty, no one will come and bother to blackmail you and ask you for money. You're not doing well, are you? You don't have any money. So anyway, so she panicked, and they found out that the way they pick up garbage is that they have smaller garbage takers. They would carry it to a central area. Then the garbage trucks would come and pick up those things and go throw them away to the main garbage dump. So we went to her neighborhood's garbage staging area to find it. Couldn't find anything. Couldn't find those pillowcases. Okay. She asked around and said, "Do you see any pillowcases? Because I left some paperwork in it, my house papers in there, and I threw it in the garbage by mistake. I need to find them." And the woman says, "Yeah, I saw those pillows. They're so ugly that I threw them away. I didn't dare keep. I didn't care to keep them." So where does it go? She said, "To the main dump. I saw a garbage truck pick it up, and now it should go to the main processing plant." Okay, it's not a plant. It's another dump. Okay, so they hurried to that place, and they saw a line of 5 garbage trucks waiting to dump their load. They immediately ran to the office and said, "Oh, sir, I have my house papers in one of your trucks," because they saw it being loaded into the trucks. Okay, and I need to try to pick up my pillows. Okay, and the man said 500,000 piastres per truck. 500,000 là bao nhiêu bác? $50. Oh, it's back then. Okay, back then. Okay, so actually, she needs to bribe them like $10, $50 per truck. And she said, "Okay, no problem. Oh, I will pay for 5. Okay, just get me. So they and then by then it's so dark you can barely see anything. Okay, it's getting real desperate now. If they can get it that night, that's it.
If they keep on piling garbage on top of it, that's it. That's it. You lose 20 gold ingots. Okay? And in Vietnam, the gold ingots are that long, unlike here in wherever they keep it. What's that place? Fort Knox, thank you. See, it's a different shape. In Vietnam, the gold ingots are round, like a baton, so it looks like a roll of papers being rolled up. Okay. So anyway, so they have virtually no chance of finding the pillows back. So she put her palms together and prayed to Wan Yin again. She believes in Wan Yin. She said, Wan Yin, you saved me once, sending me to the U.S. Okay? And the money I got there is from those sales. Could you keep me a hand again, please? And so they watched the first garbage truck dumping it out. Okay, halfway through, they saw the pillowcases in the dark. So her sister-in-law jumped down the garbage dump area and get those pillows and then ran away, because before those guys realized it's more than paperwork. So her moral of the story, because I know Randy is going to ask, what's the moral of the story? Is there a point here? Yes, there is a point. She says, it's from her. She says that that's why I believe in Wan Yin. Okay, I really believe in Wan Yin, because when I ask her for help, she always give me a response. I always obtain a response. And she says, it's really the faith. I explain to her, it's your deep faith, because others might say they believe in Wan Yin, or they believe that it works, but deep down their heart, they don't believe it. So when they ask for it, they don't get anything. So it's true faith. Okay? So she agrees. She said, if you really believe, it works. Ask Wan Yin for help, she'll come and help. Cảm ơn bác. Nghe thuận thiện quá. Bây giờ có tiền có vàng không? Yeah, so what a beautiful story. You have any gold left? Because if she couldn't find it, she'd have to reimburse them for because it's her fault. Wan Yin help her again. Yes. What did she promise Wan Yin in return? Nothing. This time she has, please help me. Có hứa con Lâm gì không? Lần này có hứa? Lúc mà lần cái nhìn kiếm vàng có hứa gì không? Trả lệ hả? Lệ gì? Oh yeah, I'm sorry. She didn't tell me, but good question. You have good questions. Yeah, not bad for non-Buddhists. We don't mind lawyers. Lawyers are okay. But she says that she again is a typical old woman. They believe in in reciprocation. Là bác tầm phào nữa, tầm bà tầm bậy, cứ nghĩ là phải trả qua trả lại. Thế thì ra xin không cũng cho nữa. Lần sau thử xin không nữa. And I told her that you should stop doing this old woman's thing stuff and think that you need to reciprocate. Next time, just ask and offer nothing back in return. She has a lot more stories, she says. Okay, we hear more about those stories. Actually, she said, please help me. And then after the thing, the following day, she brought a lot of, she set up some kind of ceremony to offer to Wan Yin as a token gratitude. Okay. Bữa nào mình kể xong, bây giờ hết thì giờ rồi. Okay. Shall I finish the slide here? Okay. Don't ask me too many questions. Đừng có hỏi tôi nhiều quá, từ ngày tôi làm xong ngày tôi mới ngừng được. Number 3, true and actual principles. After you understand how to benefit others, then you have to understand the true and actual principles. Okay? Sau khi mình hiểu làm sao nó lợi cho người ta rồi thì mình phải hiểu cái chân lý là cái gì. And then number 4 is power. Okay? Number 5 is to accomplish living beings. Okay? And helping them is one thing. What's the difference? What is the difference between
Benefiting others versus accomplishing living beings. Cái khác biệt giữa lợi người ta với thành tựu chúng sanh là chỗ nào? Anyone? Benefit others, folks, is to give them benefits. Okay? Material things, gains. Give them gains. Lợi người ta có nghĩa là cho người ta được cái lợi. Là cái gì mà người ta được lợi tức. Ta thêm vào. Whereas accomplishing number 5, accomplishing living being, ngược lại, thành tựu chúng sanh là gì? You give them what? What do you give when you allow or help accomplish living beings, folks? Khi mình giúp chúng sanh thành tựu là cho người ta cái gì? Wisdom. Thành tựu chúng sanh là cho người ta cái huệ, phát cái huệ ra. Please notice the difference here. You start with benefiting them with material things or gains before you can give them wisdom. Phải cho cái đã, xong mới giúp người ta phát cái huệ được. You buy that. Don't try to teach. Don't try to make them become wise until you give to them first. If you can't give to them, you can't teach them. Yes. Some people you can't teach them including That's different. That's different. But before you can give them wisdom, you have to give them. Trước khi mà giúp người ta phát cái huệ, mình phải cho người ta cái đó. Mình cho giúp người ta phát cái huệ. This is Mahayana, folks. Về pháp đại thừa nha. Okay? Self-accomplished Buddha Dharma. Xong thứ 6 rồi. After you help them accomplish wisdom, this is the beauty of Mahayana. Cái pháp đại thừa nó hay vậy. Sao cái gì cũng thấy được cái gì tôi phải nhắc vậy, cái gì thấy. Cái gì tưởng cái này là cái chuyện đó, ông này nói là thôi, nói vui chơi cho vui thì cái này nó sâu xa dễ sợ. Mình phải giúp chúng sanh mở trí huệ rồi là số 5. Rồi số 6 mình mới mở được trí huệ. That's when, since you're helping others unfold the wisdom, that's when you can accomplish yourself, unfold your own wisdom. This is what the Bodhisattvas do. Secret. This costs money. You can charge money for this. This is why people fail when they cultivate. They don't understand these priorities. Bởi vì người ta tu, ta không hiểu làm sao mình không có được tiến bộ, ta không thấy được cái quá trình này, ta không hiểu được cái quá trình sẽ qua như vậy, ta thành công được. Chứ đừng nói, do not tell me that you can cook something, you can cook the most delicious food without a recipe. Is that possible? Impossible. Cũng giống như quý vị muốn nấu muốn ăn ngon đó, phải có cái reset, cái phương pháp nấu đàng hoàng. Không có phương pháp nấu ăn không thể nào ngon được, đúng không? Phải Phật có phương pháp nó phát được. Bởi vì người ta tu, người ta không thành công được vì vậy đó. Cái tưởng do not think, folks, especially internet folks, you think of people listen to MP3, you say, oh, I can read a book and I do my research and therefore it's in the books and therefore I can get it. You must find something that's suitable for you. Okay? There's a perfectly certain order of way of cultivation for you to succeed. Okay? And this is not something that's really that extraordinary. It's only because others
went before us, so they know the way already. And this is that it documents that process. Okay? And finally, unsurpassed bodhi, that's Buddhahood. Cuối cùng, số 7 là vô thượng Bồ Đề. Rồi có cái quá trình như vậy. Okay? Now, those of you who are lazy, is Ryan still online? Never mind. Okay, never mind. All you have to do is shoot for rebirth in Western Bliss Pure Land. You don't even need to know this. Những người quý vị mà lười á, không cần biết mấy cái này. Lo vãng sanh đi sẽ thành Phật. You go from 1 to 7 immediately. Không cần biết gì hết. Nó hay vậy đó. Bởi cái pháp tịnh độ nó hay vậy đó. Vãng sanh nó quan trọng vậy đó. Ngồi đây phải ngồi, sư cô học mấy năm trời mới ra được cái bằng. Vì tuần nào phải xách mặt tới đây rồi ngồi nghe này giảng nó cũng chọt lui cũng chọt tới nữa. Khổ dễ sợ. Mình qua vãng sanh cái mình thành Phật. Yes. How much different for the lazy is being reborn in the Western Bliss Pure Land versus winning the California lottery? Is there much difference? California what? The California lottery. It's almost impossible to win. So for the lazy, it's almost impossible to be born before the Western Bliss Pure Land. For the lazy. For the lazy? It depends on what kind of laziness we're talking about. Non-cultivation. Huh? Non-cultivation. Non-cultivators? Are you going to be here tomorrow? Okay, never mind. You're the lazy type we're referring to, right? I mean, shall that person remain nameless or something like that? Okay. Personally, I've watched a few people get reborn in Western Bliss Pure Land. They don't cultivate. So they maybe call themselves as Buddhists. Some are not even Buddhists, and they get reborn anyway. Why is that? Because Amitabha doesn't care. Okay, it's like a train. If you have the means, get on the train, it brings you there. And Amitabha will then welcome you with open arms. He doesn't say, I don't know you, or you come from the wrong side of the tracks, or whatever. Okay, so he doesn't care. So in the Pure Land Dharma, we have dharmas that help the people to cultivate it, as well as the dharma that help people who do not cultivate. Does that answer your question? Okay. So we have dharmas that help the non-cultivators as well. This is why, to me personally, John, and between us girls here, that I used to love Chan. I said Chan is much more superior dharma than Pure Land. I used to look down on Pure Land. The more I cultivate Chan, the more I see that how limited I can help others. Whereas in Chan I can help myself. Okay? Big time. I can't do anything with anyone else. Not as much as compared to Pure Land. With Pure Land, I practice Pure Land text, and then if you have some skills, the dharma you can do to help others as well. Okay? So your cultivation makes sense to me. You can not only benefit yourself, you also benefit others big time. So yes, the lazy have a chance if they wish for rebirth. If you don't wish for rebirth, no one is going to force it on you. So, for a non-Buddhist, since we're here, allow me to make an impression on you that John, whatever you do the rest of this life, the most important thing, the most important good you can do for yourself, that includes you as well, Tex, is that I don't care what you do, but upon death, the best thing you can do for yourself is shoot for rebirth in Amitabha's Pure Land. I can guarantee you, as far as I know, that all my years of research, all my years of cultivation, I cannot find anything else better than that. Nothing. Cho ông này ông hỏi,
Mấy người lười á, bạn sanh được không? Tôi hỏi tùy cái loài người lười. Tôi nói với ông á, giữa cái cá nhân tôi thích thiền. Tại thiền nó rất sướng dễ sợ, thiền nó vui, nó thú dễ sợ. Nhưng đều sau khi mà tôi tu rồi tôi mới thấy là cái thiền nó thua trình độ. Tại vì cái thiền mình chỉ giúp mình được thôi, mình giúp được ai hết đó. Trình độ mình giúp được nhiều người. Cái pháp trình độ là cái pháp giúp cho những người tu cái pháp trình độ vãng sanh. Cũng giống như giúp những cái người không biết tu pháp trình độ vãng sanh được như thường. Bởi tôi mới gọi cái đó là pháp thượng. Đồng ý không? Cái pháp phải hay đến độ mình ai mình giúp được hết, chứ còn mình giúp những người có sức thôi, mình giúp thì họ đâu cần mình giúp đâu, đúng không? Thành trình độ nó hay gì đó. Thành bên trình độ là mình những người không có sức mình cũng giúp họ vãng sanh được như thường. Điều quan trọng là họ phải muốn vãng sanh mình mới giúp được, thì mình giúp mình ép người ta được. Ok? Thành tôi nhắc lại cho ông biết rằng ông hai người da trắng tôi nói tôi không cần biết quý vị làm gì với trong cái tròn cuộc đời còn lại quý vị cứ tha hồ làm bậy đi. Ok? Tôi không kêu, đối với tôi không quan trọng. Nhưng điều khi quý vị chết đó, phải lo cái chuyện quan trọng như là vãng sanh là A Di Đà Phật, gọi A Di Đà Phật để mà thành Phật. Đó rồi không có gì quan trọng hơn nữa. Nếu cái gì bất cứ cái gì từ làm gì từ lời cho cuộc đời này không có cái gì nó quan trọng hơn cái đó hết nữa. Phải nhớ như vậy. Tôi không cần biết trong tương lai cái gì giàu cái chừng nào. Tôi không cần biết trong tương lai chuyện gì có thể quý vị thành tổng thống, có thể đủ cái loại sung sướng. Điều tôi cám đoan quý vị rằng những cái đó, những cái gì quý vị có thể hái được cái trong cuộc đời này. Whatever you can reap on this lifetime here on this earth is infinitely so insignificant compared to your being reborn there in terms of benefits, folks. I can't stress it enough. Tôi cam đoan quý vị rằng cái này tôi phải nhớ ngày hôm nay. This is the most important thing I'm proclaiming so far this year, folks. This afternoon. Và năm tôi dạy rồi, 6 tháng tôi dạy rồi. Cái này cái chuyện ngày này, cái chuyện tôi nói là cái chuyện quan trọng nhất. Tôi không cần biết cái gì học cái gì tôi ngày trong mấy năm trời. I don't care what you learn from me so far. You may be entertaining, may be fun for you. But let me tell you, this is the most important thing I need to stress on you. Okay? Cái quan trọng tôi muốn nhắc cái gì vậy? Nhớ là phải vãng sanh. Không có cái gì hơn cái đó nữa. Không có gì lợi bằng nữa. No other benefit can compare to that kind of benefit. None. Case in point, I'm willing to die right now, to give up everything I have right now to be reborn in Western Spirit. I'm willing to give away everything I have now and everything I can have until my natural death. I give it to all of you. Anyone who can guarantee me rebirth to Amitabha Spirit Land when I die. I'm willing to stake my life on it. Okay? Thành ngay cá nhân tôi nói trên trời dưới đất, tôi nói cá nhân tôi như vậy. Nếu như ai có thể nói với tôi rằng là lấy cái linh hồn tôi, lấy cuộc đời tôi, lấy tất cả gì tôi có ngày hôm nay, tất cả gì tôi có thể có được trong ngày hôm nay cho tới khi tôi chết luôn nữa, tôi sang cho hết. Nếu người ta giúp tôi vãng sanh được, tôi sang cho hết để lấy đó. Nó quan trọng cái độ như vậy. Tại những gì tôi có đó, có thể có được đó, nó không bằng một gốc mà có thể được có khi mà tới vãng sanh của ai gì đâu. Bà nghe bà hiểu không? Nó quan trọng cái độ như vậy đó. Okay? I will tell you that all the wealth, tôi thể nói cái gì, tất cả những của cải trên thế gian này, on this earth, trên cái quả địa cầu này, okay, does not even compare to a fraction of the blessings you get in Amitabha Spirit Land rebirth. Zilch. Những của cải trên thế gian này nè, okay,
tất cả cái vị có trong thế gian này, cõi đất này, cõi vũ trụ này, cái cõi thế giới này, cõi thế giới ta bà này không bằng một góc của cái phước quý vị khi mà quý vị sanh vào cái phương cực lạc đó. Nó quan trọng độ như vậy đó. Phước nó lớn đến độ như vậy. Okay, that's the most important thing I find myself teaching. If you believe that, then I've done my job. That my time has been worth it so far. All the attainment you have so far is nothing compared to you believe in that. And do it like that. Những người tôi dạy ngày hôm nay, tôi giúp quý vị tu thành ở ngày hôm nay, những quý vị thành công, all your accomplishments so far is nothing compared to that. Nothing. Những cái gì tôi dạy cái gì ngày hôm nay, giúp đỡ ngày hôm nay, những cái lời nó không bằng một gốc của cái lời mà khi mà sanh vào cõi cái phương cực lạc. Nó quan trọng cái độ như vậy. And I know, because now as we talk about this morning, giống như tôi biết là cái sáng nay mình nói đó, là quý vị cứ đi chạy theo cái lời gì. Because I know that you level people are after self-benefits, self-gains. I assure you, there's no self-gain that is bigger than rebirth in the Amitabha experience. None. Tôi biết rằng buổi sáng mình nói rằng quý vị là chạy theo tư lợi, ok? Cái đó là chuyện đáng làm, nên làm. Mà tôi có thể cam đoan quý vị rằng đó, cái tư lợi quý vị có thể có lớn nhất đó, là không thể nào bằng cái tư lợi bằng cách là sinh vào cái cõi đó, cõi tây phương cực lạc đó. Okay? I will tell you that, yeah. Well, yeah, I mean, you may be able to develop the ability to help yourself, but you can't, then you can ask help. Ask for help. My disciples, my left-hand disciples. I will teach them. This is why, that's a good question by the way. Okay. Và hỏi tôi là chắc phải cần giúp vãng sanh, lúc cần nếu mà không đủ khả năng để mà tự vãng sanh lấy thì cầu cứu sao bây giờ? Nó tiếp, nó trẻ hơn tôi một tí. Nói vậy bữa nào mà con chết rồi, thầy chết rồi ai giúp con? This is why I intend to train left-hand people in my Dharma, so that they can replace me, to help the rest of your generation, your children's generation. Okay? That's the difference. Okay? Cái đó là khác biệt giữa when I was in a Chandama door, lúc mà tôi tu luyện thiền á, okay, let me tell you, I was in hot heaven. Lúc mà tôi đi theo thiền mà tôi sướng dễ sợ lắm. Tôi không có một cái ràng buộc gì hết. I have zero attachment whatsoever. In the Chandama door, trong cái thiền môn á, tôi chỉ cần kiếm một người thừa kế là tôi xong rồi. All I need to do is replace myself. That's it. I'm done. Okay? One person to replace me. That's it. Replace me in what sense? Who understands Chan. That's it. Người thế tôi là người gì? Người hiểu được cái thiền. Why is that? Tại sao vậy? So that the Chan knowledge does not get lost. You may not be able to know who that person is, but he or she can pass on the knowledge to the next person, so that the knowledge is still in this realm. Okay? Khác biệt cái gì? Có nghĩa là gì? Biết thiền, hiểu thiền là gì?
người ta có gì có thể không biết người ta là ai, nhưng người ta vẫn biết hiểu cái thiền, thành người ta sẽ truyền cái hiểu biết đó cho những người cái đời sau. Là chuyện tôi xong rồi, tôi làm xong rồi. You got that? That's my only responsibility in Chan Damador. Don't think that I need to have a huge Chan hall or mountain like Mount Chan or Chan Forest or something. In Chan, one person understands, that's it. I'm done. And guess what? I found already. My work is done already. I'm free. That's why I'm so free. Tôi kiếm ra rồi. Tôi được giải thoát rồi. Tôi không cần kiếm nữa. Tôi kiếm xong rồi là tôi xong rồi. Bây giờ tôi đi chơi thôi. Now you understand why I'm so carefree. Nothing, I'm not attached to anything anymore. I'm done. My work is done. Công việc tôi xong rồi. Ok. Mà thành tôi thoải mái dễ sợ. Mình kiếm người hiểu rồi là xong rồi. Okay. So that's the difference. That's the beauty of the Chan Damador. Okay. Cái thiền môn nó hay, nó vui vậy đó. Okay. So anyway, going back to Janice's point. Bây giờ nói về cái cô đó nói là con cái này sao? Okay. That's the difference because now I'm beginning to do the Pure Land. My goal is teach one person to understand Pure Land, and my work is done too. Làm tôi là gì? Tôi là gì? Là tôi kiếm một người để hiểu cái trình độ xong rồi tôi cũng xong luôn rồi. Okay. The person who understands Pure Land can help you. Help your rebirth. Cái người hiểu cái pháp trình độ sẽ giúp quý vị được. Thành phải cần cái người đó. You don't need to know. You don't need to leave the home life to understand Chan. You don't need to leave the home life to understand Pure Land. You don't. It makes it easier for you to understand Chan. It makes it easier to understand Pure Land. It makes it easier for you, particularly it makes it easier for you to teach Chan or teach Pure Land when you're a left home person. Okay? The problem of when you're a regular person and you find the next layer, the next generation, it's much harder. Much harder. Understand that you come here because I am teaching. You very rare for you to find a lay person sitting here. You find a lay person sitting here, run away because it's probably bad news. Tại nói cho quý vị nghe á, tại ông hỏi là chàng phải cần xuất gia mới hiểu được thiền, phải cần xuất gia mới thành cái pháp cái thành tịnh độ mới không cần. Tại gia cũng tu cái pháp cũng thành nữa. Nhưng điều á, khi mà họ hiểu rồi thành cái pháp đó rồi thì cái bổn phận họ phải kiếm người thừa kế ngay lập tức. Mà khi mà người tại gia kiếm người thừa kế khó dễ sợ lắm, rất khó. Tại cái người thầy ngồi đây mới gọi là người thầy thôi, là kiếm nó dễ hơn. Rồi người tại gia kiếm khó hơn nhiều. Thành nói cách khác á, nếu quý vị thấy người ngồi trên đây á, mà giảng pháp mà người không phải người xuất gia á, là cẩn thận là tại sao vậy? Why is that? Why should you be careful? Because Mahayana relies on the Sangha for transmission, not for lay people. Tại vì Đại Thừa là dựa vào cái người tăng đoàn để mà truyền pháp, chứ không phải người tại gia. That's inherent the problem. That's a difficulty of getting the next generation for that reason. Okay. It's hard because then, if you're a layperson and sit here, okay, then you cannot claim you understand Mahayana yet. It makes it very difficult, okay, because Mahayana relies on the Sanghas. If you think about it, if you enlighten,
and you understand these dharmas, why are you so attached to become a lay person? Why can't you shave your head so that you can transmit the dharma yourself? That raises doubt in people's mind. That's why it makes it a lot harder. It's not impossible, it's much harder. That's why when you have family members studying from a lay person, wrong path. Big time. Immediately you say, if he really understands the Dharma, if he really understands the Dharma, why is he or she still so attached to the worldly possessions? The first thing that pops in your mind, first question, why not? Why can't you let go yet? Yes? No, you can't force it. I'm just saying in terms of wisdom, because it shows that whatever the person you learn from, well, I'm not saying you should not learn from that person. I'm just saying that person's knowledge is limited. Skills is limited. Okay? He or she will not be able to take you very far. Yes? Maybe. Very possible. It happens. But very rare. Very rare. Okay? They happen to manifest and teach to lay people secretly. They don't ever compete against the Sanghas, by the way. Ever. They never say, I can teach it better than that monk. Never ever. You understand why not? Right? But they never say that, but they would not put the Sanghas in a position where people will compare them, their dharmas. That's why they don't ever make it public. You know what I'm talking about? You guys don't have to worry about comparing, this monk's lecture is not as profound, as good as the layperson's lecture. Never. Don't have to. If they need to teach him, okay, they come to me and they lend me the power to explain to him. And it gets recorded. It becomes Mahayana. This is a channel. Make sense? That's the way they operate. Never give you cause to raise doubt in your mind that this layperson knows Mahayana better than that monk. Never ever. So the lay people who are really accomplished cultivators never compete against the monk. Never ever. They still go to the monk and say, oh master, please teach us. And you need me, they use the power to help the monk teach you. Right? That's the channels available. Does that answer your question? There's a subtlety that you guys don't understand. Have to be clear. Cái gì cũng thấy được cái uẩn khúc ở đó. Người thường, người tại gia không bao giờ cần ra người xuất gia hết để mà giảng pháp hết. Tại nếu cần hả, họ dùng cái thần thông của họ giúp những người thấp, thành độ thấp như tôi giảng pháp cái gì thôi, cũng như vậy đó. Đâu cần cạnh tranh đó. Tại người xuất gia mới giảng pháp được, người tại gia không giảng pháp. The role of the lay person in Mahayana is to assist the monks and nuns, not to compete against them. Bên trong cái đại thừa mình, pháp đại thừa mình, người cận sự nam, cận sự nữ, okay, là người phù tá cho tăng đoàn truyền pháp, chứ đâu phải cạnh tranh cái tăng đoàn truyền pháp đâu. You got that? This is very important. This is getting explained in kind of details that have never been asked before. That's why I appreciate your questions, by the way. You ask very good questions.
unless you ask those types of questions, I will not be able to have the opportunity to explain it and gets recorded and gets transcribed later on. Okay, because this is not understood. I haven't read any of these anywhere yet. Và tôi chưa có đọc mấy cái này hết. Và quý vị phải hỏi tôi mới giảng được. Là cái duyên này duyên quan trọng, là mình có cái duyên để mình có cơ hội mình giảng cái pháp đại thừa, người ta hiểu rõ hơn. Tại ít người hiểu cái này. Okay? All right. So for that, let me close today by saying thank you for coming. Thank you for asking your good questions. That's why, we try to record all your questions, because you are the stars as well. I only do half. The rest of you do the other half. And tôi cảm ơn quý vị tới tham gia ngày hôm nay. Tại quý vị, you're contributing your anecdotes, lady here, như bác kể chuyện, hay, cảm ơn bác nhiều lắm. Cũng giống như cảm ơn quý vị đã tới tham gia hỏi những câu hỏi. Kiến gì quý vị hỏi những câu hỏi mà rất là thâm thúy, rất là sâu xa như vậy, tôi mới trả lời được, có cơ hội trả lời. Tại không hỏi tôi không trả lời được. Ok? Khi hỏi như vậy rồi người ta mới cần nghe xong ta được thâu lại, xong bữa nào thì in sách này nọ, người ta hiểu cái pháp đại thừa nó rõ hơn tí. Tại vì tôi chưa bao giờ nghe giảng những cái chuyện này hết, sau này mới hiểu thôi. Alright, so cảm ơn quý vị, cảm ơn quý vị đã tới tham dự. Okay. Tại vì cái chuyện này đối tôi là 50-50, tôi mới 50, tôi cái miệng tôi mới 50, còn cái 50 kia là cái miệng quý vị. So bởi vì nó so that's why in my eyes it's 50-50. 50 from my mouth, 50 from your mouth. That's why we have microphones all over. See that? You are the star of the show as well. Okay, let's wrap it up. Okay, tomorrow, ngày mai có pháp hội. Bác rảnh mời bác tới. So do we need to rehearse today? Say no. Say no. I know I gave a promise last week. I gave a false promise last week, the week before. So I do not wish to give you another false promise today. So but I leave it up to you. Do we need to rehearse, or can we do it tomorrow? Yes, tomorrow. Okay, Linda, honey. You see, she can't blame me. I mean, it's a democratic kind of assembly. Majority rules. Okay, folks. Oh, that makes my day. She never believe anymore. That's it. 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 Believe anymore.